nhất định anh chị em mình phải liên hệ nhanh với em Vui để được sở hữu căn nhà xinh đẹp, xây kiểu phong cách Tân cổ điển, phong cách châu Âu tại tuyến 2 Đường Máng, huyện An Dương. Đây là một căn nhà có diện tích là 50 vuông và là hướng Nam anh chị em nhé. Di chuyển từ nhà ra Đường Máng chỉ mất khoảng tầm 20 mét và ô tô thì đỗ cửa ngày đêm anh chị em ạ. Đây ạ, mọi người xem view nhá, khá là xinh luôn. Và đây là căn nhà xinh đẹp của em đây nhá. Em xin trân trọng kính mời mọi người vào tham quan nha.